start the morning second session. This morning, early morning, we have started with Anapanasati, observation of in-breath and out-breath. That is, observing the natural breath. Buổi sáng hôm nay thì quý Phật tử chúng ta thường sinh thì học thường về quan niệm hơi thở, và sau đó là có các bước tiếp theo. Ý chính là tập trung vào hơi thở, tập trung vào ngắn gọn, tập trung vào rồi tiếp theo là có những bước chạy. While observing the in-breath and out-breath, usually our mind wanders, go here and there, doesn't stay in our breaths. Chúng ta phải nhận ra điểm này, tức là khi mình theo dõi hơi thở, quán niệm hơi thở mình là phải để ý nó đưa là cái đi vô và cái đi ra. For that, you don't have to worry. When your mind wanders, goes from your observation of breath, you just know that your mind is wandering, thinking, and then you bring back your mind and start observing in breath. Chúng ta phải đừng cho các tư tưởng, sự suy nghĩ nó xâm nhập vào trong cái sự quan sát, tập trung vào quan sát, và đừng cố gắng điều khiển cái hành vi của hơi thở. Chúng ta chỉ có mỗi việc là quan sát giống như này được, xem coi nó làm cái gì mình phải biết hết. So this way, you can continue your sitting meditation by observing in breath and out breath, the natural breath only. You don't have to try by yourself. Mình đừng tự bản thân mình cố gắng điều chỉnh một gì của hơi thở mình, ví dụ như mình làm cho nó ngắn, làm cho nó dài không, cứ để cho nó tự nhiên, nó muốn kiểu gì cũng được thôi. Nhưng cái điều quan trọng nhất là quan sát nó, cái gì đó mình cũng phải biết về nó hết. Thì cái điểm đó là đầu tiên và cũng là quan trọng nhất nếu chúng ta hành trì hay không, là do quan sát. Sometimes you feel sleepy when doing meditation. You have to know your sleepiness. Sleepiness. Sleepiness means Cái sleep, cố gắng đừng giữ cho hôn trầm, ngủ rồi. So you have to know that. Phải biết rằng that you are sleepy, and then you bring back your mind and observe the breath. Và nếu chúng ta để cho hôn trầm, không tập trung sự quan sát thì chúng ta sẽ mất sự theo dõi, tức là mất cái quan sát đó rồi. So whole session you can observe your breath in this way and just keep trying your best and keep trying to keep your mind in the present. Và cố gắng như vậy, cái sự liên tục rất là quan trọng. Cố gắng mình tránh nhiều sự bất ngờ xảy ra, cứ tập trung vào quan sát liên tục như vậy.
định mới tụ được. But next one I want to teach is walking meditation. But for that, you need to open your eyes now because I will demonstrate. Yeah. Bước tiếp theo là thầy sẽ chỉ chúng ta cách hành thiền trong bước thiền, và như vậy khi lúc đó thì các vị mở mắt ra để nhìn xem cách cử động của bàn chân chúng thế nào. I think first 3 days, we have been practicing sitting meditation as well as walking meditation. But today, I just want to follow. Sáng nay thì chỉ 2 đề mục này thôi. Buổi sáng là quan sát hơi thở và theo dõi là ở trong bước đi và cái cử động hành vi của buổi sáng. So today we will practice 3 movements of walking. So I would like to ask first. So would you like to put the observation, practice observation, or walking? Bây giờ thầy muốn chuyển về một bước trước cho nó dễ, nó ngắn hơn là hành thiền, sau đó là mới quán niệm hơi thở. Thì các vị làm thấy không? Với vision. Yeah. And for this also we need to I will demonstrate myself. And important thing here is that we limit, that is how we have to stand and how we have to look. Vì chúng ta cái ngoại quan đầu tiên nhất là xem cái tư thế đứng phải thẳng như thế nào đó, thì rất là xem cái tư thế của thầy đây. Chúng ta có thể định vị được cái thế đứng của thầy. Như vậy đầu tiên là position, Position, direction, và cái chiều thẳng đứng, rất là thẳng đứng. And Đừng gồng. next, the placement of your hands. Cái của hai bàn tay. Okay, you can speak louder. You can speak louder. Whether you can hold your hands like this. Giữ bàn tay như thế này. Tay mặt, tay trái, tay mặt, Or hold behind. đưa ra đằng sau. Tay mặt đằng sau, tay trái đằng trước, tay mặt nắm, tay trái. Next is eyes. Eyes are important. Where you have to look. You cannot look straight. You cannot look down. You cannot look at your steps when you are walking. Con mắt cũng ở cái tư thế, có nghĩa là chúng ta giữ con mắt như thế nào đó, không nhìn rất xa, và chúng ta cũng không nên nhìn bước đi của chúng ta, cũng là có một cái thế nhìn. So you just see around 6 feet. Chúng có tập 6 bước thôi. Don't look here, there. Không nhìn sang trái, không nhìn sang phải. And keep the limit of your distance. Và giữ cái khoảng cách của chúng ta. It should not be too short. Đừng có để cho nó cái khoảng cự ly nó quá ngắn. And should not be too long. Và đừng để cho cái quá dài. Không quá ngắn mà cũng không quá dài. It can be around 15 to 20 steps. Và chúng ta có thể thực hiện trong một quãng thực hành đó là khoảng 20 meters. Not meter, steps. Okay. Step, từng bước trong một khoảng từ 20 cm thôi. 15 to 20. So that if it is too short also, you will be exhausted because that time
cannot concentrate on your steps. Khi chúng ta để cho bước chúng ta mà nó quá ngắn đó thì chúng ta không thể tập trung được cái định ở đó trong cái bước chân. Đừng để cho nó quá ngắn, nó sẽ không những cái dồn dập đó. If it is long also, that time your mind will be distracted. Còn nếu để cái bước chân nó dài ra thì chúng ta bị loãng cái tập trung. That's why we have to follow some limitation. Và như vậy chúng ta phải tập cho cùng là từ nó quen rồi với cái quãng cách mà chúng ta đã quy định rồi đó, từ từ nó sẽ quen với cái đó. Okay, now I'm going to demonstrate how to Thầy sẽ observe. biểu diễn ở đây luôn. Nhìn hai bàn chân của mình. If you're standing like this, we can usually start with our right leg. So here, because we are going to observe three movements. One is Ba động tác. that is lifting, Chân mặt trước. moving, and Dỡ stepping. Then left, lifting, Trái. moving, and step. So this way, you can just observe the movement only. Và hai cái chân mình. Đầu tiên là khởi động với chân mặt, đi nâng lên, di động bàn chân, bước xuống, sau đó đến chân trái, nâng lên, di động và đẩy xuống, và cũng trong cái khoảng cách cự ly mình đã thực hiện đó. Và như vậy thì chúng ta có thể kiểm soát được tất cả những cái hành vi của cái thiền hành trong sự tập trung. Like this, lifting, moving, and stepping. Ngửa lên. And then start with left leg, lifting, moving, and stepping. Only these three steps you can observe. Trong ba động tác đó chúng ta như vậy đó thì mình có thể không có mà mình quan sát được, quản lý nó được. I think that's enough for this session. Now you can start observing your in-breath and out-breath. Bây giờ nếu mà bằng những cái động tác như vậy đó thì chúng ta vẫn có thể kiểm soát được cái hơi thở vô ra của chúng ta trong khi mình thao tác bằng những cái của cái chân và đuôi, thì mình vẫn có thể kiểm soát được cái hơi thở của mình. Another thing is in walking meditation, when you are standing, you have to be aware, mindful that you are standing. Trong khi chúng ta hành thiền như vậy đó, chúng ta quán sát hơi thở chúng ta, thì chúng ta không phải biết rõ ràng chúng ta đang đứng. Khi đứng chúng ta biết rằng đang đứng, và chúng ta đang di động, và chúng ta biết rõ chúng ta đang làm cái việc đó. Next is when you turn around, that time also you have to be mindful, turning around. Và khi chúng ta quay vòng, lúc nào cũng phải tỉnh giác, biết rằng chúng ta đang làm cái động tác đó, chúng ta đang xoay vòng. Be mindful of every movement. Phải tỉnh giác trong tất cả các hành vi cử chỉ, cử động nhất của thân thể chúng ta. Even your mind wanders at that time, but no need to worry. Still you can bring back. Our mind habit is to just run away. Not easy to control. That's why we are trying to control our mind. Và như vậy đó thì đừng có lâu quá, khi mà cái tâm chúng ta nó lang thang thì chúng ta bằng những cái phối hợp của hơi thở và của cái thân thể mình, nhất là chân giò, bàn chân và giò, nhất là bàn chân đó, thì những cái tác động đó còn với là sự tỉnh giác, lúc nào tỉnh giác, theo dõi luôn cả thân và luôn cả theo dõi luôn cả hơi thở, thì chúng ta đã nắm lớn phần lớn được sự kiểm soát tập trung cho vào.
đừng lo khi nó tâm nó chạy, đem nó bằng lại, bắt nó theo dõi mèo coi chuột là cái hơi thở, mình là mèo, chuột là hơi thở, thấy nhất là biết liền để cho nó làm gì. Okay, now let's Bây giờ đến phần quán niệm hơi thở. Thầy cho hai bài giảng tiếp nhau. Cái kỳ trước chúng ta làm như một lần. Khi nó có một cái hỏi gì thì welcome back for this afternoon session. Xin chào mừng quý vị quay lại buổi thiền chiều nay. As we discussed in the discussion, that we are going to practice meditation on feeling. Như đã trao đổi trong cái buổi pháp thoại sáng nay là chúng ta sẽ thực hành thiền chiều nay. Here we just need to observe the sensations of the body. Chúng ta chỉ cần quan sát những cảm giác trên cơ thể. To make it simpler, we can divide our body into three parts. Upper part, that is head and face. Để cho dễ dàng quan sát hơn thì chúng ta có thể chia cơ thể này ra làm ba phần. Phần đầu là trên đầu với lại cái mặt của chúng ta. Then middle part, that is from neck to waist. Phần giữa là từ cổ cho đến ngang hông. Then the lower part of the body, from waist to the toe. Và phần dưới cùng từ hông cho đến đầu ngón chân. Now when we start, we just need to observe the sensation that you feel it. Chúng ta chỉ cần quan sát cảm giác mà mình đang cảm thấy. It can be painful sensation, itchy sensation, Nó có thể là cảm giác đau hay là ngứa, burning sensation, burning heat sensation, hoặc là nóng, or any type of sensation that you feel. Just observe. hoặc là bất kỳ cảm giác nào mà chúng ta cảm thấy thì chúng ta chỉ quan sát. While observing, you don't have to worry much if your mind wanders. Khi quan sát cảm giác thì chúng ta không cần lo là tâm trí mình đang như lang thang. When your mind is away from the meditation object, Khi tâm trí của chúng ta đang nặng nề với cái đang bận với việc quan sát của chúng ta, and you know it, that your mind is wandering, và chúng ta nhận ra là tâm trí mình đang như lang thang, again you have to bring back your mind and observe this sensation. thì chúng ta chỉ cần mang tâm trí quay lại quan sát tiếp tục cảm giác. Now you can start observing, starting from your head and your
đầu từ phần đầu của chúng ta di chuyển đến xuống dưới hông. And then your neck. Gọi là từ phần đầu di chuyển xuống dưới mặt và xuống dưới cổ. And observe the sensation on the right hand. Sau đó là bàn tay phải. The front side of right hand. From this. Vào cái lòng bàn tay phải. And then observe the sensation from the left side. Và tiếp tục quan sát cảm giác ở phía bên trái. Maybe start from below the neck. Bắt đầu từ bên dưới cổ. Until the toes. Kéo dài đến xuống dưới đầu ngón chân. And again from the toes, from backward. Và bắt đầu trở lại từ đầu ngón chân bên phải. You start observing from toes until the head behind. Và chúng ta quan sát ngược trở lên từ đầu ngón chân lên trên đầu ở bên phía sau đầu. And once you finish observing your senses from front side to back side, Sau khi mà chúng ta đã kết thúc việc quan sát ở cả hai bên, cả phía trước và phía hai bên, you can again start from back side, starting from head and then back until toes. Và chúng ta bắt đầu trở lại cái chiều ngược lại là từ đầu cho đến từ trên đầu cho đến đầu ngón chân. And again from toes to upper parts of the body until the head. Tiếp tục quan sát từ ngón chân lên trên phía trên đến đỉnh đầu. Whenever you feel the acute pain, strong pain, especially on the knees, khi mà quý vị cảm thấy cảm giác rất là đau mạnh, nhất là ở vùng đầu gối. at that time you don't have to serve there as long as you do not reach. As long as you do not reach to that part so long, you don't observe the sensation there. Nhưng mà nếu mà mình chưa quan sát đến cái phần đó thì mình vẫn không quan sát ở cái vùng đó. When you reach there only, you just observe it as painful feeling, sensation, painful sensation. Còn khi mà mình đã quan sát đến cái phần đó rồi thì mình chỉ quan sát nó như là một cái cơn đau, cảm giác đau thôi. Keep continuing in this way. Quý vị cứ tiếp tục thực hành như thế này. Now you can observe sensation. Giờ quý vị có thể bắt đầu quan sát cảm giác rồi. This morning, I say that I will explain to you how to manage the emotions in day-to-day life. Sorry, can you repeat?
This morning, I said that we are going to continue, and this is about how to manage our emotion in our daily life. Sáng nay chúng ta tiếp tục đề tài sáng nay là làm thế nào để quản lý những cái cảm xúc của mình. Okay. Because since this morning we discussed about feelings, liking, disliking, and then craving. Sáng nay chúng ta đã thảo luận về những cảm giác như là thích, ghét và tham muốn. So usually where the emotions is here, in the feelings. Thì cảm xúc của chúng ta nằm ở trong cái phần cảm giác. And roughly, as we see, 6 sense bases and objects. Chúng ta thấy là có 6 căn và 6 trần và 6 đối tượng của giác quan. So when these sense base come in contact, come together, touch each other, so at that time this feeling arises. Khi 6 căn của chúng ta tiếp xúc với 6 trần, tức là khi 6 cái giác quan tiếp xúc với 6 cái đối tượng của nó thì cảm giác sẽ sinh khởi. When we are outside, especially when we are dealing our day-to-day life, and we encounter many things, we encounter many people, we encounter many objects. Khi chúng ta ra ngoài ở trong đời sống hàng ngày, chúng ta làm những việc hàng ngày của chúng ta thì chúng ta 6 cái căn này sẽ phải tiếp xúc với rất là nhiều đối tượng khác nhau. So that time, either we can have one of the feelings, especially with pleasant feeling or unpleasant feeling. Và những lúc đó thì trong chúng ta sanh khởi những cái cảm giác khác nhau, nó có thể là cảm giác dễ chịu, cảm giác khó chịu. Because of these feelings, then we have like and dislike, liking and disliking. Chính vì những cảm giác này mà chúng ta bắt đầu phát sinh ra thích hoặc là ghét. And when this liking and disliking increases more and more, it transforms into craving. That is more dangerous. That's why now we will talk how to manage, so that we don't allow craving. Khi những cái cảm giác thích ghét đó nó càng ngày càng tăng trưởng thì nó sẽ phát sinh trong ta sự ham muốn. Đó là lý do chúng ta đang thảo luận làm thế nào để thoát khỏi cái ham muốn như thế này. And this technique is nothing to do with sitting meditation. Những cái kỹ thuật này nó không có liên quan gì đến It is nothing to do with sitting meditation. Cái này nó không liên quan gì đến việc mà ngồi thiền hết. Yes. This technique is called
reflection. Cái kiểu pháp này được gọi là phản chiếu, hồi quang phản chiếu. Have you heard about this reflection? Quý vị có từng nghe về cái phản chiếu này chưa? Do you understand what is reflection? Quý vị có biết cái nào là phản chiếu này? What is that? Cái gì? Look into ourselves. Okay, look into ourselves, that's right. So when we say reflection, usually we can see the things as they are. Đúng, cô nói là đó là nhìn vào sâu vào bên trong mình, thì ở đúng như vậy. Đó là cái kỹ thuật để mà chúng ta nhìn sự vật như nó đang là. This tongue, this word is very, very important for all of us. Cái từ khóa này rất là quan trọng đối với tất cả chúng ta. Especially for monks and nuns. Đối với chư tăng và chư ni. Because in many cases, in the Tipitaka, we can find the importance of reflection. Trong rất nhiều trường hợp chúng ta sẽ tìm thấy tầm quan trọng của cái việc hồi quang phản chiếu này. Just like when our new Samaneri became Samaneri on 8, I think, right? Or 7, I forgot. So that time they decided once with regard to robe, that is reflection on robe. As Bhante also explained. Khi mà cái này thì con về chuyên về đây con muốn rõ lắm, nhưng mà đại khái là khi mà sa di hay là gì đó thọ giới thì khi mà đó thì họ sẽ đi thay đổi y, sẽ phải y. Oh, okay, thank you. I think I spoke too long. It's okay. On that day, this Bhante explained the purpose of wearing this clothes, robe. Thầy giảng on Monday. Venerable. Vào thứ hai thì thầy sẽ giảng về mục đích của việc mà những cái đắp những cái y như vậy. Yeah, basically, for monks and nuns, we have 4 requisites. Đối với 4 things. Đối với tăng ni chúng ta có 4 yêu cầu, 4 điều cần phải có. Basic. 4 điều cơ bản cần phải có. That's what they need. One is robe, food, right, to survive, to continue our life. Đó là tứ vật dụng, thì đó là y áo, thực phẩm, thuốc men, shelter, và chỗ ở. Shelter, okay, and medicine. Because this thing also, even though the basic things, but this thing also can create liking and disliking, and eventually, becoming craving. Đây là 4 thứ mà trong đời sống hàng ngày chúng ta thường phải sử dụng, nhưng mà 4 thứ này cũng có thể tạo thành thích hay ghét trong chúng ta, và từ đó tạo nên cái sự ham muốn. That's why Buddha always encourage monks and nuns to reflect the purpose of using these 4 things. Đó là lý do vì sao mà tăng và chư ni thường xuyên được nhắc nhở phải suy nghĩ và phản chiếu về 4 tứ vật dụng này. Even tứ vật dụng này.
Even for lay people also, for lay people also, lay people also need these 4 things to lead a simple life. Đối với những Phật tử tại gia thì chúng ta cũng nên áp dụng suy nghĩ và phản chiếu về những thứ vật dụng này. The only thing is they do not reflect only the purpose of using these things. Thường thì chúng ta không có hay suy nghĩ hay là phản chiếu về mục đích việc sử dụng thứ vật dụng như vậy. Okay, now let us come to reflection, that is related to 6 sense bases and 6 objects. Bây giờ chúng ta sẽ đi sâu vào cái phần phản chiếu mục đích của việc sử dụng thứ vật dụng trong cái việc liên hệ với 6 căn và 6 trần. May I ask you one question? Sư muốn hỏi quý vị một câu hỏi. What is the one thing that make you emotional among these 6 sense bases and objects? Quý vị có thể nêu ra một điều mà khiến cho quý vị cảm thấy có cảm xúc rất là mạnh mẽ. Đó có thể là nằm trong 6 giác quan, 6 trần này. Kể ra một điều. You can answer. Anyone? Có ai có ý kiến gì không? For example, you get angry. Ví dụ như là chúng ta cảm thấy tức giận vì gì vậy? Ví dụ như có một lần tôi gặp một cô rất là đẹp và tôi xỉu ngay tại chỗ. For example, once he met a beautiful girl and then it makes him like faint right away. Thích, chú thích, rất thích đúng không? Rất thích giới luôn. Yes, like him to death. Like him really much, almost faint. Okay, that is all. This, okay? Directly. Tức là tham muốn. So his emotion works quite faster. Then goes to craving. One, boom. Thì cái cảm xúc của vị này đã gia tăng rất là nhanh chóng về cái thích, đây tăng nhanh chóng là đến mức mà tham muốn được đến là cuối cùng là cái lần. Okay, you get angry, right? Mọi người đã từng tức giận đúng không ạ? Why do you get angry? Yeah. I'm angry. Yes. So my younger sister grew up action as I want. Okay. According to her wish, that when her sister doesn't listen to her or doesn't do anything, she gets angry. Yes, reaction. Okay. Emotion because of feeling. And when you say something, right, and she doesn't listen, and you get, or maybe sometimes she also talk back, right? Yes. Okay. Good. Not good for angry, huh? Anger. Good means that you answer that one. Anyone? Do I need to translate this? No, it's okay, that one. Có còn ai còn thấy tức giận vì gì nữa? What about the other one? Okay. You would like to say? Cô bây giờ Làm cái có nhận một
trong khi là làm á, nhưng mà hết sức công việc mà chúng ta không có hoàn thành xong. So recently she's got an employee who is not as obedient as she should be, and it makes her really angry. Angry with her Employee. and okay. Okay. What is the reason? No need to go in detail. I mean, the reason there is something there, no? Lý do mà cô thấy tức giận mình không có cần nói chi tiết, nhưng mà sơ sơ, để sơ sơ. Không có hoàn thành cái mục đích mà mình đưa ra, yêu cầu của mình, cái mong muốn của mình mà không đạt được. She doesn't like complete all the requirements from her, so she. Yes. Okay. Let's see. We got two answers, right? We got to one is angry with employee, and another is with sister, younger sister. You know why we get angry? Mọi người có biết vì sao chúng ta tức giận không? That is because of ego. Vì cái bản ngã của chúng ta. I, right? Cái tôi. You don't listen to me. Vì một ai đó thì mà bạn không nghe theo lời tôi. This one comes because we don't have reflection. Chúng ta có cái tôi này bởi vì chúng ta không có chịu ngồi lên phản chiếu. So in order to control our emotions, especially negative emotions, we need to do reflection. Rồi vì vậy mà để chúng ta điều khiển cái cảm xúc của mình, nhất là những cảm xúc tiêu cực, thì chúng ta cần phải ngồi lên phản chiếu. Now, how do we reflect in day-to-day life? Vậy thì chúng ta phải phản chiếu như thế nào trong đời sống hàng ngày của mình? It is actually to see the nature of our life, reality. Okay, reality of life. Chúng ta phải xem xét cái thực tế của cuộc sống, thực tại của cuộc sống. Okay. Now I just explain 5 ways that we can reflect, or 5 ways we can reflect, so that at least in some way we can control our emotions, sadness, anger, greed, whatever any kind of emotions. Bây giờ thì thầy sẽ chỉ cho chúng ta 5 cách để chúng ta thực hiện ngồi phản chiếu, để mà chúng ta có thể kiểm soát những cái cảm xúc của chúng ta như là tức giận, buồn bã, căm ghét, vân vân. Every day you can reflect, no? You can try, and it is reality. And every day we see this thing. We really see these things in our daily life. Đây là những cách mà chúng ta có thể thực hành, vì đây là những cái mà chúng ta đều tiếp xúc hàng ngày hết. Okay, first reality of life. Điều đầu tiên, which nobody likes to be. Cái điều này thì không ai thích hết. What is this? Tuổi già. Old age. Nobody wants to become old. Không ai thích già. Including me, I don't want to become old. Thầy cũng không thích già đi. But reality is this. Once we are born, we grow up and we become old.
This is how we have to reflect about our life. Nhưng mà đó là thực tế mà chúng ta không thể né tránh. Thì một khi mà đã sinh ra thì chắc chắn sẽ phải già đi. Đây là cách mà chúng ta phản chiếu suy ngẫm về đời sống của mình. Our parents also became old. Others, we are also getting older and older day by day. Day by day, we don't become younger, right? Ba mẹ của chúng ta thì cũng phải già đi, bản thân chúng ta cũng đang già đi từng ngày. Thì đâu có ai trong chúng ta là càng ngày càng trẻ ra đâu, đúng không? So you can reflect that this is the nature of my life. One day I'm going to become old, quite old, and finally let's see next. Vì vậy quý vị có thể suy ngẫm phản chiếu là tất cả chúng ta đều đang phải già đi mỗi ngày. Tiếp theo. Second one, also this is reality of life, is sickness. Cái thứ hai đó là đau bệnh. Don't you think now you are healthy, right? You have no problem with, you don't have any health issue, but is there any guarantee that you will not become sick one day? Bây giờ cho dù quý vị có đang rất là khỏe mạnh, nhưng mà có điều gì đảm bảo chắc chắn là quý vị sẽ không bị bệnh vào một ngày nào đó không? So we should not be fond or have ego of our good health. Bởi vì chúng ta đừng có quá tự cao về cái sức khỏe tốt của mình. That's why this reflecting on sickness also will help us to maintain our mind. Vì vậy khi mà suy ngẫm sâu xa và phản chiếu về cái đau bệnh này thì chúng ta cũng giúp ích cho tâm trí của chúng ta. Next one, which nobody likes, almost nobody, and they don't want to talk about this one. What could be? Can you guess? Yeah, because nobody likes it, right? That is death. Who wants to die? I don't want to die, of course, not now. Cái cuối cùng là cái mà cũng không ai thích hết, đó là chết. Thì có ai muốn chết không? Chắc là không có ai muốn chết hết ha. But usually people shy away to talk about death. Vậy mà hầu hết chúng ta đều rất là ngại khi mà phải đề cập đến việc chết chóc. Nobody wants to talk about death. Chả có ai chịu nói, chả ai nói chúng ta về chết hết. Because they think this is a sad thing to discuss about. Bởi vì họ nghĩ là đây là một điều rất là đáng buồn, không có nên thảo luận. In reality, we all know that we have to die. Trên thực tế là chúng ta đều biết là tất cả chúng ta đều phải chết. In fact, when we reflect on death sincerely, that time we are not scared of dying. We can be ready to die at any time. Chúng ta nên hồi quay phản chiếu và suy nghĩ về cái chết sớm, để chúng ta có được sự bình tĩnh và không sợ hãi khi mà cái chết nó đến. And the next one is separation from loved one. Yeah. Cái thứ tư tức là phải xa rời cái người mình thân yêu, tức là sinh ly tử biệt. We love our parents, we love our
grandparents, we love our children, we love our siblings. But the nature of this, all these things, is that one day we have to be separated from our beloved ones. Chúng ta chúng ta yêu thương ba mẹ, yêu thương con cái, anh chị em, nhưng mà cái thực tế của cuộc sống rồi chúng ta đều phải rời xa họ vào một ngày nào đó. Okay, the last one is karma. Cái cuối cùng là Action. karma, nghiệp. Yes. We have to reflect on our karma, because this is the only thing that will go with us when we die. Chúng ta phải phản chiếu và suy ngẫm về cái hành nghiệp của mình, bởi vì đó là cái thứ duy nhất mà đi theo chúng ta sau khi chúng ta đã chết. But we all always neglect this karma. Neglect. We do not take care of karma. Nhưng mà chúng ta đều rất là vô minh và không có quan tâm gì tới cái hành nghiệp này hết. So whenever you have any emotion, okay, not whenever, I think you just try to reflect on this, because these are the nature of every human being. Every human being, we go through this, and whether it is me or her or others, whoever there will be, we just reflect that one day I am, or the object I say, also become old. Thì khi nào chúng ta có những cái cảm xúc tiêu cực thì chúng ta cần ngồi phản chiếu về 5 cái đề mục này. Thì cho dù đó là quý vị hay là bản thân thầy hay là bất kỳ ai, thì chúng ta đều phải trải qua tuổi già. Trust me, you try to reflect every day. Can you? Quý vị có thể cố gắng suy ngẫm và phản chiếu vào mỗi ngày hay không? Surely it will help you to be happy in your daily life. Nếu quý vị cố gắng duy trì suy ngẫm về nó trong mỗi ngày của mình, mỗi ngày đời sống của mình. And that's how here, whenever you have feelings, whether it is a pleasant feeling or unpleasant feeling, that time this one will not arise. Nếu mà quý vị chịu khó suy ngẫm mỗi ngày về cái này đó, thì khi dần ngày khi mà mình có những cái cảm xúc khi mà cảm xúc tiêu cực nó nổi dậy thì chúng ta sẽ không có nổi lên cái thích hay là ghét nữa. Because you already understand the reality of these things. Vì quý vị đã thẩm thấu để hiểu rõ cái thực tại của cuộc sống này. Okay? So you can try every day, you can reflect on these 5 things and then see how much you become happier and happier. Though you may not become arahant at once, but it will help you to be happy in your daily life. Vì vậy quý vị có thể thử về nhà và suy ngẫm quán chiếu về 5 cái đề mục này. Khi mà quán chiếu như vậy thì quý vị hãy coi mình có trở nên ngày càng vui vẻ hơn và ít phiền não hơn không. Mặc dù chúng ta chưa có thể trở thành bậc thánh hay, nhưng mà nó cũng sẽ giúp cho quý vị có một cuộc sống bình ổn hơn. Okay, thank you very much for your attention. And thank you. Yeah. Maybe if you have any questions,
regarding this we can discuss. I mean, okay, we have our friends, so they also can help me if I don't know how to answer. Quý vị có câu hỏi nào thì cũng có thể hỏi, và các sư ở đây sẽ cùng giải đáp cho quý vị. Yes, brother. Everyone listen, huh? Please listen the question. Because I have seen something very very strange. Bởi vì vừa rồi đó là tôi thấy một cái mà rất là lạ. I didn't know how to call it and what it is. Thì tôi cũng không biết gọi nó là cái gì. During the time, the moment, trong cái lúc I do my observation over the feelings, thì trong lúc tôi quan sát, tập trung cực kỳ quan sát về cái cảm nhận của mình đó, tôi thấy một cái này. I have seen one thing, something I don't know. I need to explain. I see, tôi thấy cái này. Behind the observation and above, like a coverage, very very tremendous. Nó giống như là cái dù nó phủ rất là lớn, and it is very very bright. Nó rất là sáng and penetrating, xuyên thấu luôn. It has a nice eye, like a nice eye, giống như là cái nhìn ấy, mà nó rất là mixture in my observation. Nó lẫn lộn ở trong cái nó trộn ở trong cái quan sát của tôi đó, mà nó nằm ở dưới và nó nằm ở trên, rất phủ. And it's free. It does not link to anything, and nó không có bị cái gì áp chế nó hết. And it is not affected from anything. Và nó cũng không có bị cái gì mà nó kéo vào đó. Nhưng there's one very very sad thing. Có một việc rất là buồn. When I pay attention to a feeling, khi mà tôi để ý tới cái cảm nhận đó, and I have something react, tôi có một vài cái phản ứng ngứa quá, itching, too much itching. So I scratch, tôi gãi, and I see something appear. Tôi thấy một số cái gì đó nó hiện ra. Thì you know, I see something I cannot say. Tôi không biết nói cái đó cái gì. Nó tự nhiên nó tối lại. It darken, and like to be being shaded by umbrella. Darken and và tôi cảm thấy giống như bị cái gì á, cái dù cái gì ấp lên một cái, không cái gì nữa. So I need you explain whether it is an illusion or not. Có phải đây là cái ảo ảnh hay không? Và tôi phải xử lý how I do the treatment to this. I have seen, và tôi phải làm thế nào, tôi xử lý thế nào cái mà tôi vừa mới thấy thất tiện, làm disappear. By the way, can you summarize your question? Because when you asking a question, by the way, can you summarize your question in English? When you asking a question to the Bandi, because your question is interrupted by your language, that's why we cannot catch the whole question. So in that case, can you summarize your question again? I do recognize exactly. So you mean the personal, individual responsibility on the Dhamma? Yes. Okay. So Master, the variables. The question is very simple. During the meditation this afternoon,
and he experienced some strange thing. The first time in his life, when he tried to observe the sensation, the feeling, and he observed, he see something like the umbrella, but very bright, up on above his head, cover whole body, and he doesn't know what happened. He cannot do anything. Just something strange in his life the first time. Okay, I leave it for the venerable to respond. I think this is because when we really concentrate our mind, when it becomes concentrated mind, at that time this kind of we call sign, nimitta in Pali, arise. That is due to your concentration. So I would like to put this something, because this is the first time I do the Anapanasati. Đây là lần đầu tiên tôi học pháp và tôi thực hành pháp quán niệm hơi thở. The first time I have seen this. So never before. I practice this time. Vì sư đây đặt ra lời, tại vì đó là sự tập trung cao độ vào một cái hơi thở, tức là đối tượng, cho nên cái phản ứng đó là cái dấu hiệu, một trong nhiều dấu hiệu mà các vị sư đây có trải nghiệm, gọi là nimitta. Đó là một trong những cái dấu hiệu, một cái chuỗi, tức là có sự tiến bộ về sự tập trung. Thế thôi, chẳng có gì hết. Chuyện đó các sư này đã trải nghiệm biết bao nhiêu thứ rồi, nó cũng giống vậy. Có khi thấy cái dù, có khi thấy ánh sáng, có khi thấy màu đỏ, màu xanh. Nhưng đại khái thấy những cái hiện tượng, cái đó không phải là ảo ảnh, nhưng mà cái sự tập trung cao độ. Tức là mình có tập trung, có kết quả. Rồi, chúc mừng bác, thấy không? Rồi. Okay, thank you very much. There are some stages for the new practitioner. For example, when you overcome your body, your pain, when you overcome your pain, that time automatically the sign appears to you. It may be sometimes tremendous, sometimes very freezing, some lights come to you. Then you cannot concentrate at times. When you are not more concentrated, because you have that strong faith that I want to attain that state, and then you are big and a strong faith. Because of a strong faith and less concentration, this kind of sign sometimes disturbing you. When disturb those kind of sign, you must again come to the exhale and inhale. What is called breath off and breath in. Like, must concentrate that time because you are so great, strong faith. Effort, that is called effort. So you must not effort. It is a balance. There are two kinds of balance. One is the faith and concentration. For example, sitting meditation and working meditation, you should balance. If you're sitting for a long time, you cannot balance your body. That time you have maybe comes another problem. That is why balance. And likewise, the effort and concentration must be balanced. That's why this is needed to be. And another thing, when your all body pains overcome, some good
signs come to you. Sometimes very beautiful flower, sometimes lights, heavenly lights, sometimes appears to you some beings. So you should not attach those kind of signs. Oh, that sign you should bear. Again, you concentrate. I'm meditating, I'm breathing in and breathing out. Again, because those are the impermanent. Never think that those are permanent things. If you think and if you want to enjoy those things, you will go away from the street of the meditation. That's why be careful. It's a belief. Okay, thank you. Thank you very much. Ngài giải thích thêm bộ túc là những trường hợp mà chúng ta tập trung cao độ. Tại sao chúng ta tập trung được? Tại vì chúng ta có niềm tin nơi Phật. Phật bảo rằng là ráng tập trung như vậy thì sẽ được tới cái chỗ nào. Chúng ta có niềm tin tuyệt đối nơi Phật, cho nên chúng ta mới tập trung được. Nếu chúng ta không tin Phật, chúng ta không thể nào tập trung nổi, tại vì nó sẽ đau, ngứa các thứ. Mà khi tập trung được thì chúng ta sẽ đưa qua những cái giai đoạn là ngứa, ngáy, khó chịu, đau. Vì chúng ta có lòng tin nơi Phật. Kiếp này là chúng ta một thiền giải quyết sanh tử, và đau mấy cũng là ráng nghe lời Phật để mà tập trung. Và vì tập trung có cái lòng tin đó nó cao độ thì đương nhiên nó sẽ xảy ra những cái hiện tượng mà thấy, có thể là thấy những ánh sáng, có thể những cái bông hoa, thấy những cái cảnh này cảnh kia. Và những cái cảnh đó thì nó cũng không có hại gì, nhưng mà cái điểm hại là chúng ta ưa thích nó. Mà ưa thích thì chúng ta dính mắc nơi nó, ưa thích là muốn ở ngoài cái chỗ đó, ở nơi cái ánh sáng đó ngoài. Thấy cái ánh sáng đó, hoặc là thấy cái bông đó, hoặc là thấy cái cảnh giới đó, rồi mình đi vào dạo chơi, mình thích quá, mình muốn ở đó luôn. Và dính mắc tới cái đó thì không thể nào thoát ra khỏi thiền được, nó sẽ dính trong đấy. Cho nên khi thấy bất cứ cái gì, chúng ta cũng phải quay trở về hơi thở. Thở vào, nhận biết hơi thở vào, thở ra, nhận biết hơi thở ra. Nó sẽ xảy đến, và hết cái này tới cái khác. Nó giống như những cái miếng mồi, nó dụ dỗ một cái con chuột. Rồi con chuột chui vào cái bẫy đó rồi bị bẫy. Nó như vậy đó. Tức là những cái đó làm cho chúng ta những cảm giác hồi xưa tới giờ chúng ta chưa hề biết, và bây giờ nó rất là thích thú. Và chính cái thích thú ấy làm cho chúng ta dính mắc trong đấy, chúng ta không thoát ra được. Và cái đó không tốt. Thấy biết, nhận biết, nhưng mà quay trở lại hơi thở ngay lập tức, tiếp tục nhận biết thở vào, thở ra. Tức là mình xả ly những cái cảm giác đó, nó chỉ là cảm giác thôi, cảm giác là nhất thời xúc động. Hãy tập trung nhiều là nó có thôi. Cho nên đó, ở đây có cái chương trình là quý vị phải đi thiền hành, rồi quý vị ngồi, không cho ngồi lâu. Tại vì ngồi lâu nó không có cân bằng với cái đi nó không cân bằng với cái ngồi cũng không được. Cho nên hai cái nó phải tương đối. Quý vị đừng có nghĩ là đứng lên đi thấy 10 phút nó thoải mái rồi không muốn đi nữa. Điều đó sai, tại vì nó không cân đối được với cái ngồi. Cái ngồi vào 45 phút thì cái đi phải khoảng 20 phút. Nó mới cân bằng thì nó mới tiếp tục, nó có thể tiến đường trên con đường tu tập được. Còn có nhiều vị nếu thôi 10 phút nó thoải mái quá rồi đi ra uống nước nghỉ ngồi chơi, không tiếp tục nữa, và như vậy là không có cân bằng. Khi ngồi thiền sẽ thấy khó chịu và không có tiến bộ. Cho nên ở đây những cái gì mà chúng tôi có kinh nghiệm thì cũng là chúng tôi cũng đau khổ nhiều rồi, cho nên hướng dẫn quý vị bằng những kinh nghiệm thực tế cụ thể. Cho nên quý vị cố gắng thực hành, quay trở lại hơi thở, buông bỏ những cái ảnh mình thấy đi, ánh sáng, bông hoa hay là cảnh giới vườn bông đi chơi được chưa. Nó những cảnh giới đẹp thôi chứ nó không có gì trật tộc đâu, nhưng mà nó làm cho mình ưa thích. Giống như mình lạc vào trong cõi cực lạc trong kinh A Di Đà, vậy đó là mình muốn ở trong đó luôn, mình không muốn về. Như vậy là ảo ảnh. Nó làm cho cái tâm ưa thích. Nếu mà tâm ưa thích là dính mắc, hay dính mắc thì tái sanh trở lại thôi. Đó là câu trả lời. Quý vị chắc là hoan hỷ với câu trả lời là cái gì? Xà thú. The satisfactory replies already. Thank you, Venerable. Thank you. Ai còn có câu hỏi gì nữa không? Okay, no more question. Thank you, Venerable. Quý vị xà thú đi chứ? Thank you, Bante.
later. Dạ, quý vị có thể nghỉ rồi tới 7 giờ chúng ta sẽ tiếp tục ngồi thiền trở lại.